Quý vị thân mến, chuyên mục Thơ hay tuần này, Cầm Kỳ Official xin giới thiệu chùm thơ Nghi lễ tình yêu của nhà thơ Phạm Hồ Thu. Nhà thơ Phạm Hồ Thu sinh năm 1950 tại Gia Lâm, Hà Nội. Hội viên Hội Nhà văn Việt Nam, Hội viên Hội Nhà văn Hà Nội, Hội viên Hội Nhà báo Việt Nam. Nghề nghiệp chính, nhà báo. Nhà thơ Phạm Hồ Thu đã từng làm việc tại các báo, báo Nhân dân, Đài Phát thanh Giải phóng, báo Người Công giáo Việt Nam. Đặc biệt, bà đã từng là phóng viên chiến trường của báo Nhân dân và Đài Phát thanh Giải phóng tại mặt trận khu 5 Nam Việt Nam trong những năm cuối của cuộc kháng chiến chống Mỹ. Các tác phẩm chính: tập thơ Quà tặng, Chiều Trương Chi, Trường ca Chiến tranh trên gương mặt đàn bà. Giải thưởng văn học, giải thưởng cuộc thi thơ của báo Văn nghệ, Hội Nhà văn Việt Nam năm 1989-1990, giải thưởng Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật Việt Nam năm 2001 cho tập thơ Quà tặng, giải thưởng Hội Nhà văn Việt Nam và Bộ Thương binh Xã hội năm 2017 cho tập trường ca Chiến tranh trên gương mặt đàn bà. Thơ Phạm Hồ Thu được đánh giá là một giọng điệu nữ riêng biệt với sự nồng nàn và chân thành tận cùng, khắc họa những tâm hồn đàn bà luôn hướng tới những vẻ đẹp sâu sắc của tình yêu và những giá trị sống. Mời quý vị lắng nghe chùm thơ Nghi lễ tình yêu do nhà thơ Phạm Hồ Thu trình bày cùng sự phối hợp giọng đọc của nhà văn Võ Thị Xuân Hà. Bài thơ Thiền Đa Nguyên. Thiền cố gắng chờ mặt trời, em tập mãi thế ngồi kiết già. Em học được cách lặng im để nghe gió thổi, em học được cách nín thở rồi bung lồng ngực mình chờ đón hư không. Thiền duy lý, duy mỹ, duy tình. Em ở đâu, anh ở đâu, bạn bè ở đâu, em có thể là người đàn bà hiền ngoan, em có thể là người đàn bà bướng bỉnh. Thiền, có lẽ nào ta mãi ngồi cãi nhau về Freud, về Kant, về Nietzsche. Anh hãy biết, em có thể ngồi hàng giờ trước người đàn ông có vầng trán rộng, tiếng đàn guitar chảy, tiếng sáo cất lên thật buồn. Xin anh cứ tự do, chờ ngày đắc pháp, chờ ngày thành vĩ nhân hoặc trở thành tỷ phú, còn em lại chờ biến thành người đàn bà bé nhỏ, đêm đêm cuộn tròn trong vòng tay nhân hậu người tình. Tình yêu không phải là cái sân chơi tung tăng cho một bầy ngôn ngữ. Tình yêu tặng em gương mặt anh thẳng thốt, khiến em đỏ mặt với nụ cười 18 tuổi. Tình yêu cho anh được là anh, em được là em. Thiền, anh đừng về bên em khi vắng em vòng tay anh ôm người đàn bà khác. Anh biết đấy rằng em sẽ khóc, khóc suốt đời, anh không dỗ được đâu. Thiền, em sẽ học cách cứng cỏi, không chờ ánh nhìn anh nữa, không quay đầu lại. Em sợ thấy anh như cánh đồng mùa đông, ngổn ngang gốc rạ, trơ mùa. Thiền, em sẽ học cách thật dịu dàng, để làm sao khi nhìn vào mắt em, anh bình tâm yên ngủ. Sáng mai chúng ta sẽ nói về một bông hồng đêm qua vừa nở, nói về sự huyền diệu của ánh trăng. Và ta cùng nhau uống một ly trà Tân Cương còn nguyên hương, nóng hổi. Rồi ta chia tay bước ra ngoài cửa,
dòng đời cùng ta nhọc nhằn. Thiền, ta dũng cảm nắm tay nhau bước qua cuộc đời sau quá nhiều đổ vỡ, bước qua những họng súng tầm thường, lên đạn, sẵn sàng tàn sát tình yêu. Ta dắt tay nhau tìm về miền địa đàng đầy hoa cỏ, nơi em nhón bước chân không gìn giữ, tìm anh. Thiền, em có thể là luồng ánh sáng anh không bao giờ bắt được, nụ hôn em bay về phía chân trời, nhưng em biết quay về khi ánh nhìn anh thẳng tốt, tình yêu sạch trắng. Bài Đêm Sen Tàn. Ngày mai sen sẽ bay đi, sau sen thắp bên trời ngọn lửa. Ngày mai sen sẽ bay đi, sau hương thơm vẫn cùng ta quấn quýt. Điêu tàn và héo úa, sao sen nói với ta lời thì thầm, lại sắp đến một mùa sen. Ôi những cánh sen hồng chấp chới chiều hồ Tây, cánh sâm cầm đã mỏi. Có phải sen vì ta mà tỏa hương, vì ta mà khép cánh? Đêm nay cùng ta sen héo úa, thơm cùng ta lời từ biệt mùa thu. Bài Nghi Lễ Tình Yêu. Trước vầng sen mọc, ta trong nhau nghi lễ tình yêu. Bầu trời đêm thu và những vì sao chứng giám, những vì sao nhấp nháy phủ đầy hai ta. Thế giới đang nát tan, ta minh chứng tình yêu có thật. Nụ hôn ta gọi về gió thổi, gọi vầng trăng rọi, vườn thu đang nở đóa hồng. Nghi lễ tình yêu, ta trong nhau, anh thật đàn ông, em thật đàn bà, thách thức những mùa tan giữa. Anh hãy nắm tay em thật chặt, nghe thì thầm tiếng thở một dòng sông xa, trong bầu trời đêm cùng hai ta, những vì tinh tú đang đi tìm nhau. Nghi lễ tình yêu, từ nghìn năm xưa ta đã đợi nhau, bầu trời vẫn đêm đầy sao, gió đã thổi triệu năm rồi vẫn thổi. Nghi lễ tình yêu. Đêm Beethoven. Bản sao hưởng định mệnh đã vang lên, xin cảm ơn người Beethoven. Những âm thanh chói sáng của người đã phủ lên hai ta và bạn bè ta cái giai điệu mãnh liệt ngợi ca sự sống. Phủ lên nụ hôn này tiếng một dòng sông thao thiết chảy, tiếng vỗ cánh của chú đại bàng ngàn tuổi, tiếng núi đổ rền vang sao xuyến, tiếng thinh không lặng lặng, tiếng thì thầm muôn thuở ngợi ca con người. Người đừng hỏi vì sao ta hôn lên đôi mắt buồn này, vầng trán buồn này dành cho ta vĩnh viễn, và ta nói rằng nụ hôn này vĩnh viễn của anh. Người đừng hỏi vì sao ta trở nên cứng rắn hơn mọi người đàn bà, yếu mềm hơn mọi người đàn bà, dịu dàng hơn mọi người đàn bà, nũng nịu hơn mọi người đàn bà, trong vòng tay người siết chặt và hóa đá vào nụ hôn người. Dỗ dành được chăng, tiếng guitar chảy bên dòng sông thu ngày ấy đã giấu của ta biệt tâm tuổi trẻ. Dỗ dành được chăng, cái âm thanh lao sao của những người con gái con trai cùng thời chúng ta, một lần cùng ta cất cao tiếng hát, rồi mãi mãi ra đi, không trở về. Dỗ dành được chăng, nước mắt của người con gái anh yêu và người con trai ta nhớ, ngày ấy chia tay ta ra trận, rồi không thể nào gặp lại. Đi tìm lại nụ cười xưa, ánh mắt xưa, giai điệu xưa, dịu dàng xưa. Nào ai nói hộ ta, tại sao nụ cười này, nụ hôn này, ánh buồn này cũng trở thành di chỉ. Cuộc đời mong manh sao, sự sống và cái chết không gào thét, nhưng phải yêu nhau nghìn lần hơn nữa để ta còn kịp nói với mai sau rằng ta đã sống, đã yêu cuộc đời này vạn lần thêm nữa trước giờ phút chia xa. Bản giao hưởng định mệnh đã vang lên, xin cảm ơn người Beethoven. Những âm thanh chói sáng của người mừng một ngày tình yêu trở lại. Bài thơ
vườn yên tĩnh. Chỉ còn lại hoa thơm và cây trái trong khu vườn yên tĩnh của ta. Chỉ còn lại những vì sao khuya khoắt và hoa lá lặng im đón ánh trắng ngà. Chỉ còn lại, tưởng chẳng còn có thể hàng cây nào, loài hoa nào, tiếng hót nào làm xôn xao náo động khu vườn ta yên tĩnh. Một ngày bỗng thật buồn, một ngày bỗng xôn xao cây lá, anh đến miền ta dâng một giấc mơ. Bài thơ Một Khúc Thu. Một giọt sương rơi thật khẽ sau rèm, tôi bỗng nhớ mùa thu đã đến. Của riêng tôi, mùa thu nhiều mơ mộng, tôi nâng trên tay một chiếc lá vàng. Tôi đã đi qua những mùa thu tràn ngập đắng cay và hạnh phúc. Không ai thay thế được anh, người đàn ông luôn đứng về nẻo khuất, những ngà thu chi chít dấu chân anh. Một giọt sương rơi thật khẽ sau rèm, thu lặng lẽ tràn về tôi yên tĩnh. Giá chi được cười, giá chi được khóc, giá chi được cục đầu vào ngực anh, lặng im nghe hơi thở thu. Như kẻ mộng du, tôi đưa hai bàn tay ra đón sao trời, đón hạt sương thu không sao nhìn thấy được. Từ lúc nào hai bàn tay tôi nhòe ướt, hóa ra những giọt nước mắt cùng sương thu thánh thót rơi. Bài Bên Những Bức Tranh Monet, nghe nhạc Bách. Nhạc Bách run lên, tranh Monet như sự trong trẻo tận cùng. Biển thì cực xanh, hoa thì cực đỏ. Bầu trời treo giữa trắng, xanh và tím. Những cánh buồm mang màu thật trắng như là muôn thuở thơ ngây. Sao sự dịu dàng này ăn nhập sự bình yên này? Sao hoa đỏ bình yên bên đó hoa màu tím? Những cây xanh bên hồ cùng im lặng, như có nhau, như trong nhau. Ai đang đi tìm bình yên cho dịu ngọt những câu thơ? Người đàn bà nào đi tìm người đàn ông nào để được nói thật một câu: em chỉ muốn là bé nhỏ. Và một người đàn bà khác đang đi tìm một bờ vai để được thì thầm: em vô cùng mệt mỏi. Có tình yêu nào ở phía xa không? Nhạc Bách run lên, tranh Monet yên bình. Bài Đà Lạt Mưa, nhớ Cúc Vì Vàng. Đến cùng ta cái màu vàng nguyên sơ, đến cùng ta vẻ trầm lặng kiêu hãnh, đến cùng ta nỗi đợi chờ mê mải, hoa cúc vì vàng. Đà Lạt Mưa, đâu rồi những triền cúc vì vàng ta yêu? Ta gọi mãi cúc vì vàng vẫn lặng. Dường như tất cả sắp đi qua, tất cả đã đi qua. Dường như thế giới này không thuộc về chúng ta. Dường như những màu hoa khác nở không vì chúng ta. Dường như sự vô nghĩa vây bùa chúng ta. Đà Lạt Mưa, sao ta vẫn nhớ nao lòng cái màu vàng thảng thốt dâng hết u trầm về gương mặt ta yêu. Bài Sứ Trăm. Biển, cát và gió, ánh mắt trăm đăm đắm, vũ điệu apsara nồng nàn, tháp đứng uy nghiêm thổi về phương xa tiếng hú dài mời gọi tìm nhau. Sao ta nghe thời gian thức dậy, sao ta nhớ ta một thời thiếu nữ trong veo nụ cười. Linga và Johnny bên nhau kiêu hãnh
chân thành, phồn thực. Tình yêu mãi là sự sống, ai còn, ai mất, ai quên. Ống Baranang vang nốt trầm huyền hoặc, chú chuồn chuồn mỏi cánh, đậu mơ hồ trên vết rêu phong. Im lặng tháp trăm, xin đừng lý giải lời yêu, tình yêu mãi mãi là ngọn lửa. Người đàn bà ba mặt. Bài thơ này tôi viết về Dương Văn Nga, người đàn bà làm vợ của hai đời vua. Người coi đền lúc ấy bảo tôi, hãy nhìn mà xem bức tượng này ba mặt, ba vẻ mặt khác nhau của một người đàn bà. Nàng đấy ư, Dương Văn Nga, sao lại đứng ở góc chùa này mà khóc? Sao lại đứng ở góc chùa này mà tỏa sáng cái ánh sáng dịu dàng thiên thần ngày làm mẹ? Sao lại đứng ở góc chùa này mà chờ đợi trong hân hoan nụ tình yêu? Nàng đấy ư, Dương Vân Nga, thôi hãy nén đau thương bời bời ngày mất vị quân vương thứ nhất. Chén ngọc người dâng ta đã từng uống cạn, trong cỏ cây hoa lá khóc cười. Nén nước mắt vào trái tim người đàn bà kiêu hãnh, biết vui buồn cùng xứ sở. Thôi hãy thêm một lần tỏa nụ cười dịu dàng thần tiên muôn thuở phủ lên gương mặt con thơ. Thêm một lần chờ đợi hân hoan dâng áo bào cho người chiến binh mang gương mặt tình nhân. Ngày mai chàng ra trận, rồi chàng sẽ trở về dâng tặng ta lễ vật là bình yên xứ sở. Thêm một lần làm người đàn bà biết sống thật với mình, không bịa tạc, không giả trá, tình yêu nhân danh sự sống, một giấc mơ nở đóa con người. Nàng đấy ư, Dương Vân Nga, cảm ơn sự tưởng tượng phi thường của người nghệ sĩ đã tạc bức tượng nàng thành người đàn bà ba mặt. Một gương mặt đau thương vô biên, một dịu dàng muôn thuở, một ánh cười kiêu hãnh ngày dâng tặng áo bào giục người tình ra trận. Còn sự hoàn hảo nào hơn để nói về người đàn bà? Nàng đấy ư, Dương Vân Nga. Bài thơ, bài hát cũ và anh đã đến. Em mệt mỏi biết mấy, những cánh diều đang bay, những con cá đang bơi, những dòng sông vẫn mải miết chảy, những cánh hoa vẫn nở đêm đêm. Sao em mệt mỏi biết mấy? Anh đã đến đấy ư, bài ca anh gợi nhớ về một phương trời nào xa lắc. Sao ta không gặp nhau từ những ngày xưa ấy? Em thuở ấy, cô gái thơ ngây, có hai bím tóc, đôi mắt to tròn, nhìn gì cũng yêu, thấy gì cũng lạ. Em sẽ cười lanh lảnh nếu nghe lời cầu hôn nghiêm chỉnh. Em bây giờ mệt mỏi biết mấy? Ngày ấy anh ở đâu? Người đàn ông có gương mặt buồn bã và biết im lặng của em. Ngày ấy anh ở đâu? Tiếng hát anh gửi về phương trời nào? Du những cánh chim xa. Sao anh không đến tìm em? Để em bây giờ mệt mỏi biết mấy? Còn gì nữa không trong nụ cười mệt mỏi của thời gian? Sao đôi cánh chim xa vẫn còn chấp chới? Sao tiếng rú con tàu vẫn về ga hối hả? Sao những cơn gió vẫn lang thang trên những cánh đồng chiều, và tiếng chim hót mải mê vẫn bừng lên buổi sáng đánh thức những giọt sương xa? Còn gì nữa trong ta, trong anh, gương mặt mệt mỏi và hình như tiếng hát
đã cất lên rồi. Tiếng hát gọi về phương trời nào xa lắc. Tiếng hát gọi tên một bài hát cũ. Anh đã đến đấy ư, trong nhịp một bài hát cũ. Bài thơ Lá Xanh. Đã lâu lắm không nghe gió thổi, tôi tìm về miền vườn lá xanh. Bầy chim sáo đang líu lo trên cành, lũ chim sẻ đùa nhau tíu tít. Trong màu xanh của vườn mẹ tôi bận rộn, người nghĩ gì giữa lá xanh kia mà gương mặt người ngời ngời nụ cười, ngời ngời hạnh phúc. Có thể là từ đất lá xanh giữa lời dịu dàng nào của cha, những lời dịu dàng vĩnh cửu. Bỗng nghe đâu đó vang tiếng cười thôn nữ, vành nón nào nghiêng che nụ cười bí ẩn. Em gái đi đâu về đâu, tai em vừa nghe lời yêu nào thề thốt, mà tiếng em thánh thót xa khuất về phía vườn xanh. Tôi học cách im lặng của lá xanh để nghe chim hót, nghe tiếng rơi của giọt mồ hôi và giọt nước mắt của mẹ, rồi ngẩng lên nghe tiếng con người giữa bát ngát lá xanh. Bài Bình Yên Khao Khát. Làm sao tìm lại bình yên tuổi thơ tôi như triền cát trắng, vết chân trần chạy trên bờ sông buổi sớm, bếp lửa mùa đông bà ngoại nhóm lên rồi cháy trong tiếng gà gọi bình minh. Làm sao tìm lại bình yên mỗi buổi sáng vườn quê chim hót, lời tỏ tình nghe như mật rót, như mơ hồ những cánh chim bay. Làm sao tìm lại bình yên tuổi 20 khoác ba lô ra trận, âu yếm hôn dấu chân anh để lại, khóc trên dấu chân trần người chiến sĩ đi qua. Làm sao tìm lại bình yên, lòng tin lắm những chân trời có thật, vượt qua hết những lòng người phản chắc, người ta yêu vẫn đợi ta về. Làm sao tìm lại bình yên, mẹ ngồi hát ru con không rơi nước mắt, thương những cánh cò trong ca dao lận đận, những con đò lỡ nhịp tình yêu. Em đã đi qua những năm tháng không yên, em đã đi qua những ngày chiến trận, bỗng xe thắt một bình yên khao khát, thấy chăng nào trong đôi mắt buồn anh. Bài Hà Thành cổ điển. Sao ta nhớ một Hà Thành cổ điển, những mái ngói rêu phong tưởng đã xáo mòn trong bao lời nói cũ. Chiều nay đàn sâm cầm đập cánh mang hồn rêu phong trở về, thảng thốt tiếng ken leng keng tàu điện chở tuổi thơ ta trôi về chợ Bưởi, trôi về Hà Đông xứ lụa, rồi trả ta về Hà Nội phố hoa lá vương trong hồn. Những người đàn bà cổ điển hơn mọi mùa cổ điển, chớp mắt dịu dàng đắm đuối, tiếng vâng nhẹ như gió thoảng, ai đã từng nghe mà không ngộ ra hạnh phúc suốt đời mang theo. Dìu dặt đường chiều hương hoa sấu tháng 3, hương sữa nồng tháng 8, giả lan hương giấu mặt lán theo một tiếng thầm thì. Sao ta nhớ một Hà Thành cổ điển, người đàn ông ta yêu tận cùng chân thật, anh tặng ta lời yêu thì thầm như dao chém đá, không gì có thể đổi thay.
anh có thể thổi vào ta khúc buồn lặng lẽ, khúc lặng lẽ của rêu phong phố cổ. Vì thế mùa thu ta yêu, mùa hè ta nhớ, mướt mát tình yêu cái đẹp. Để ta mãi là người đàn bà cổ điển, như giọt sương kia, như nỗi nhớ này. Bài xem tranh Dương Bích Liên vẽ những người đàn bà Hà Nội. Tôi biết ông thật muộn, khi ông đã đi xa, những người mẫu ngày xưa đã đi lấy chồng. Tôi gặp những người đàn bà trong tranh có đôi mắt buồn, những dáng dấp tận cùng Hà Nội. Mùa thu vàng, mùa xuân thiếu nữ và hoa cúc. Vẻ đẹp vĩnh cửu và xưa cũ của những người đàn bà, vẻ đẹp vĩnh cửu và xưa cũ của một thời Hà Nội hào hoa. Hà Nội của tôi và của ông, ngày xưa, mơ mộng và trong trèo nhường kia, cổ kính và lịch lãm nhường kia, dịu dàng và kiêu hãnh nhường kia, với những tà áo dài, cây đàn guitar và những ánh mắt buồn. Tôi bỗng muốn biết thật nhiều về ông, về Hà Nội ngày xưa đã khuất. Ông đã sống thế nào giữa ồn ào phố xá để tìm ra sự trong trèo, mơ mộng nhường kia, để tìm ra sự lịch lãm, kiêu hãnh nhường kia. Đó là bí mật. Bài Chiều Chương Chi. Có một ngày xuân kinh Bắc, tôi lạc về chiều sông Tương. Nào biết Chương Chi có đợi, sao tôi lại thành mị nương. Dòng sông vẫn một dòng sông, người bảo đấy dòng nước mắt. Lạc vào mùi hương thanh khiết, người bảo bạch đàn tỏa hương. Mải theo hương ấy đi tìm, vấp tiếng sáo ai réo rắt. Khi bóng chàng Chương đã khuất, còn ai khóc ai còn ai. Ra sông tôi gọi ơi đò, đò không và người chẳng thấy. Giá được một lần gặp lại, tôi gào trong gió Chương ơi. Sao tôi lại thành mị nương, khi bóng chàng Chương đã khuất. Tự tình yêu là nước mắt, tự tình yêu là khúc ca. Bài Du Sa. À ơi, anh ngủ đi anh, ta tan vào giấc mộng lành gặp nhau. À ơi, cay đắng dẫu nhiều, tín sông vẫn bến, tín chiều vẫn say. Du nào ngọn gió heo may, rừng rưng không đợi, đắm say lại chờ. Ngủ đi, ươm một câu thơ, cho nghìn năm nữa vẫn chưa phai lòng. Ngủ đi chín đợi mười mong, dẫu xa cách thế còn trông phương người. Ngủ đi câu hát tiếng cười, nhớ nhau gìn giữ cả lời dấu yêu. Em xin vạt nắng cuối chiều, mang em với trái tim yêu về người. À ơi hãy ngủ, à ơi lắng nghe trong gió có lời ru xa. Bài thơ Nhật ký người lãng mạn. Nếu có thật kiếp sau, em tin rằng em vẫn đi trên con đường duy nhất để đến với tình yêu. Bất chấp cách ngăn, thời gian, sự dối lừa hay vấp ngã mộng mị, lối đi của trái tim. Bởi em biết đó là cách duy nhất để em tồn tại. Anh bảo em là người lãng mạn cuối cùng sót lại. Chẳng biết đó là lời khen hay chê. Em bảo
Vâng, có thể em là người duy nhất. Nếu có hai hay ba cuộc đời, em vẫn chỉ là người đàn bà anh gặp hôm qua. Ngoài kia, những gã đàn ông không đến được nơi em đang cay đắng gửi lời cho chú cáo trách chùm nho. Những người đàn bà mách lẻo vanh vách những điều họ chẳng bao giờ hiểu nổi. Chẳng biết em là ai, họ là ai. Trong đêm thâu, em thắp lại ngọn nến nguyện cầu và thầm nói với anh. Em bám vào tình yêu như rễ cây bám đất, bám chặt đến nỗi trái tim em bật khóc. Và giữa bao gương mặt đàn ông xa lạ, em thốt lên tiếng gọi. Anh đâu rồi, tình nhân? Bài khúc hát về ngọn lửa. Anh đã đến rồi, chào tình yêu của em, ngọn lửa của em. Cùng hai ta đêm nay có hàng nghìn vì sao mọc, hàng nghìn tiếng reo ca, hàng nghìn bông hoa chợt nở, hàng nghìn tiếng suối róc rách muốn một mình đi tới biển. Anh tìm thấy em rồi, người đàn bà hay khóc, vẹn nguyên mộng mơ ở lứa tuổi không còn mơ mộng. Tình yêu anh thổi vào đó những nguồn sống li ti để rồi hồi sinh một thiếu nữ dịu dàng và e lệ, dâng tặng anh những khúc hát đắm say, khúc hát anh kiếm tìm mà chưa gặp. Em tìm thấy anh rồi, người đàn ông tuyệt vời và cô độc, một cây lương thiện đứng giữa bụi gai. Anh đứng đó đã lâu, vu vơ tự hát, làm sao ai biết trái tim anh nhân hậu thế nào, anh dịu dàng ra sao. Và trái tim anh là ngọn lửa ấm, xua tan bóng đêm. Vòng tay anh ôm người tình đủ chặt, để nàng bật khóc và nói với anh rằng, anh đã đến rồi, chào tình yêu của em, ngọn lửa của em. Chúng ta đã đến cùng nhau, trên hai ngả một con đường đắng cay số phận. Và chúng ta đã đi trên con đường ấy, cô đơn đến mức chẳng biết sợ là gì, cho đến ngày gặp nhau. Chúng ta cùng nhìn thấy những giọt nước mắt, chợt thấy mình bé bỏng trước nhau, lớn lao trước nhau, yên ấm cho nhau, nụ cười cho nhau, nước mắt cho nhau. Anh đã đến rồi, chào tình yêu của em, ngọn lửa của em. Điệp khúc này người đàn bà anh yêu đã giấu trong sâu thẳm trái tim. Nàng đã đi qua ngàn vạn đắng cay mà chờ đợi cái phút giây khúc hát nên lời. Và bây giờ nàng sẽ hát tặng anh. Khúc hát riêng tặng anh, một mình anh nghe, một mình anh gìn giữ. Ngày mai, khúc hát ấy sẽ bay lên trời và kể với những ngôi sao xa rằng có một trái tim yêu đã khóc và đã hát. Anh đã đến rồi, chào tình yêu của em, ngọn lửa của em. Quý vị vừa nghe xong chùm thơ Nghi lễ tình yêu của nhà thơ Phạm Hồ Thu. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe.